Ai Long ơi, coi như là địt mẹ mày gặp nhau qua mạng, hiểu chưa? Bố mày chỉ nhẹ nhàng 50 mũ bảo hiểm ở mặt mày thôi, nhưng ngoài đời là mày hỏng đấy. Mày phải đi gọi là thẩm mỹ lại mặt đấy. Đấy, đúng rồi. Nó nhẹ nhàng thế thôi, Long hiểu chưa? Chứ ngoài đời là đi thẩm mỹ đấy. Từ từ. Cậu đâu ạ? Trời ơi, Linh chơi. Từ từ. Ôi đỏ hết má rồi, nhìn mày à.